Bà nội ép tôi cưới cô vợ xấu mà em họ không muốn. Ném cho tôi 2 cái bát vỡ với một đôi đũa, rồi đuổi tôi ra khỏi nhà, để cô vợ xấu được ăn thịt. Tôi bắt đầu buôn bán vải vụn, tiền vào như nước. Bà nội độc ác hối hận đến xanh ruột. Anh Diệp, anh dậy sớm thật đấy. Tôi phải đi chợ sớm mà, nên đành đến từ sáng. Anh đạp xe đạp chở tận 5 sọt vải vụn à? Không vấn đề gì, tôi tự mang bao phân hóa học đến, cho vải vụn vào bao phân, buộc lên xe là chở được hết. Vậy tôi đã nhờ người xếp sẵn cho anh rồi, miễn anh chở nổi là được. Phùng ca đúng là hiểu tôi. À đúng rồi, Phùng ca, anh có kiếm được phiếu mua xe đạp không? Hay phiếu máy may cũng được. Hai thứ này đang khan hiếm lắm. Anh đừng vội. Vội chứ, tôi vừa cưới vợ, nhà chẳng có gì cả. Vậy tôi sẽ để ý giúp anh. Cảm ơn Phùng ca. Sáng mai tôi lại đến kéo vải vụn tiếp, sợ lại làm phiền giấc ngủ của anh. Cậu lần này kéo nhiều vải thế, cứ bán hết đã rồi tính. Phùng ca cứ chờ xem nhé. Anh thuê nhà kho đi, mấy mảnh vải vụn còn lại này, biết đâu mai tôi chở hết luôn. Vậy thì tốt quá. Chở hơn 100 kg vải vụn. Đạp nhanh chút, xe đạp dễ mất kiểm soát. Tôi đành chậm rãi đẩy xe. Mai đến 9 giờ mới tới công xã. Người đến chợ sớm đã mua xong đồ. Dừng xe đạp lại, đặt bao phân xuống đất, bắt đầu giao hàng. Vải vụn đây, không lừa đâu. 2 hào một miếng. 2 hào một miếng. Đưa anh này. Vừa giao lên, lập tức thu hút bao ánh mắt tò mò. Diệp Đình Đống đứng đợi ở cửa hợp tác xã, cầm thước chạy ngay tới. Tư Thần, cậu giỏi thật đấy. Lại kiếm được bao nhiêu vải vụn thế này? Miếng vải này đẹp ghê. Vừa hay làm được cái túi đeo chéo. Diệp Đình Đống là bạn tôi, hai đứa thân nhau từ lâu. Tôi đi làm xa mấy năm, nhờ cậu ấy giúp chăm sóc gia đình. Tôi vẫn nhớ lúc mẹ tôi đau ruột thừa dữ dội. Bà nội và ông nội nhất định không cho tiền đi khám bệnh. Cuối cùng Diệp Đình Đống bỏ tiền ra, lái xe công nông trong làng đưa mẹ tôi đi viện. Những lần giúp đỡ như vậy nhiều không đếm xuể. Chỉ tiếc Diệp Đình Đống mệnh ngắn. Tôi nhìn cậu ấy cầm miếng vải xanh quân đội, đang xem xét kỹ lưỡng. Sống lại một đời, tôi muốn ích kỷ một lần, không để cậu ấy làm thư ký làm cực nhọc nữa. Một miếng vải sao đủ? Cậu lấy thêm vài miếng đi, làm thêm cho em trai em gái cậu nữa. Không được, mấy cái này đáng giá lắm. Để tôi trả tiền cậu sau. Thôi đi, anh em với nhau khách sáo gì. Chàng trai, đừng trò chuyện nữa. Vải này bán sao đây? Cần phiếu vải không? Một giọng nói vang lên. Hai đứa ngẩng lên nhìn. Trời ơi, mới chốc lát đã đông người vây quanh. Tôi bán không phải vải nguyên tấm. Cần gì phiếu vải đâu. Cô đây, miếng vải hoa nhỏ này. Chỉ 2 hào một miếng thôi. Toàn kiểu hoa đang hot trong thành phố. Cửa hàng Trầm Ý chắc còn chưa lên kệ đâu. Thật không? Tôi thấy cũng đẹp đấy. Tiếc là nhỏ quá. 2 hào một miếng. Không cần phiếu vải. Chàng trai, tôi lấy 10 miếng vải. Tính rẻ chút cho tôi nhé. Tôi cũng lấy 10 miếng. Tôi cũng muốn. Ôi ôi. Tôi hỏi trước mà. Tôi mua trước, mọi người đừng vội. Thấy mấy người tranh nhau mua. Các cô bác phía sau còn đang lưỡng lự. Lập tức tiến lên, bắt đầu chọn vải hoa nhỏ. Người tụ tập quanh các sạp càng lúc càng đông. Hai người 4 tay, thu tiền không xuể, bận rộn tối bụi, hoàn toàn không để ý Diệp Viễn Sơn và Triệu Tiểu Ngọc. Cùng Mộc Nam chỉ đứng gần đó. 5 bao phân đầy vải vụn chỉ trong 1 giờ. Bán sạch không còn một mảnh. Lúc này mới phát hiện Diệp Viễn Sơn đang đứng gần. Tư Thần, bao giờ con lại đi lấy vải vụn nữa? Mẹ thấy mấy miếng vải đó đẹp lắm. Để mẹ giữ lại vài miếng, làm túi đeo cho cả nhà. Mai con lại đi lấy hàng. Lần này con sẽ lấy nhiều hơn. Bố không bảo sáng nay đi họp đội với. Ông nội bàn chuyện tiền dưỡng già sao? Sao lại ra chợ thế này? Ôi, sáng nay không biết sao nổi. Bà nội đau khắp người, không dậy nổi. Ông nội lo lắm. Giờ đang đưa bà đi trạm xá công xã khám. Đau có chút mà làm quá lên. Chịu chút là qua thôi.
À đúng rồi, mai lại họp đội. Con lấy nhiều hàng thế, bán kiểu gì? Mốt mới họp đội. Nhưng sáng sớm đi lấy hàng, sợ không kịp. Con đi lấy hàng thì cẩn thận nhé. Con biết rồi, mai sẽ rủ Đình Đống đi cùng. Kéo vải vụn về, phân loại xong. Mang ra chợ bán luôn là được. Bố không sợ con bị đội kiểm tra bắt sao? Sao giờ lại ủng hộ con bán vải? Lúc nãy con bận bán vải vụn. Đội đeo băng đỏ ghé qua 2 lần. Họ thấy con bán vải vụn, cũng chẳng nói gì. Đội kiểm tra thấy không vấn đề. Bố đương nhiên không phản đối nữa. Bố ơi, cửa sổ nhà cũ vẫn là rèm sao nổi. Tối ngủ gió lùa lạnh lắm. Nhà mình thay cửa kính đi nhé. Bố cũng muốn thay cửa sổ. Nhưng bố không có nhiều tiền. Con có tiền mà. Tiền bán vải hôm nay đủ làm cửa sổ và cửa luôn. Bố ơi, hôm nay thợ mộc lương chắc. Mình đi tìm chú ấy, bảo chú làm cho nhà mình cái cửa sổ mới. Tư Thần, tiền bán vải của con em là không đủ. Hôm qua con còn bán ra nữa mà. Nói nhỏ thôi, kẻo lộ ra ngoài. Nếu bà nội biết lại làm ầm lên. Mẹ yên tâm, sau này bà ấy đừng hòng lấy được đồng nào từ nhà mình. Thôi không nói nữa, đi đặt cửa sổ nào. Còn nhiều thứ phải mua lắm, đi thôi. Tư Thần, thằng nhóc kia sao lại ra tay nặng với con thế? Dù sao cũng là anh em họ hàng. Ông ơi, vết thương này con không thể chịu oan. Ông bà phải đòi lại công bằng cho con. Được chứ, lát nữa ông nhị bá của con. Bảo ông ấy đưa tiền mua đồ bồi bổ cho con. Con không muốn uống sữa mạch nha ở hợp tác xã sao? Ông sẽ bảo nhị bá mua cho con. Ông ơi, con không cần nhị bá mua đồ bồi bổ đâu. Ông ấy đưa tiền là được. Con muốn làm chút buôn bán nhỏ. Ngày ngày mặt hướng đất lưng hướng trời cày ruộng, chẳng bao giờ khá lên được. Minh Mục không phải bị Tư Thần đánh ngốc rồi. Muốn cùng cậu ấy bán da trồn kiếm tiền sao? Bán da trồn tuy kiếm tiền, nhưng tổn âm đức lắm. Nhà mình không đụng tới đâu. Ông ơi, con không có ý đó. Buôn bán kiếm tiền có bao cách. Con đâu đi bắt trồn đâu mà. Nhưng con muốn làm buôn bán nhỏ gì? Đội kiểm tra đâu phải dễ đối phó. Ngày thất tịch vừa rồi, có người không giấy tờ bán lúa mì ở chợ, bị đội kiểm tra tóm ngay. Nghe nói bị phạt 2 năm chỉ vì chưa tới 50 kỳ lúa. Buôn gian bán lận là không được đâu. Có nhiều cách tránh được đội kiểm tra mà. Ông xem, Tư Thần bán da trồn lâu vậy, cũng đâu ai làm khó cậu ấy. Con chẳng kém gì cậu ấy, chắc chắn kiếm được tiền to. Ông cứ yên tâm 100.000 lần đi. Ông ơi, con không chỉ muốn kiếm tiền xây nhà ngói lớn cho nhà mình. Con còn muốn đi học. Con muốn thành sinh viên đại học đầu tiên của đội Tiểu Hà. Tốt lắm, Quý Niên, cháu lớn thật rồi. Đợi cháu dưỡng lành vết thương, ông sẽ thư ký đội. Bảo ông ấy viết thư giới thiệu cho cháu lên công xã học cấp 3. Ông ơi, ông đừng vội mừng quá. Con không có tiền trong tay, chẳng làm được gì đâu. Biết rồi, biết rồi. Cháu yên tâm, chỉ cần cháu lên được cấp 3, ông chắc chắn sẽ kiếm tiền cho cháu. Con không chỉ muốn học cấp 3, mà còn muốn buôn bán nhỏ để báo hiếu ông nữa. Tốt lắm, Quý Niên đúng là hiếu thảo. Sau này ông có ở được nhà ngói lớn không? Toàn trông vào Quý Niên đấy. Cô ba Thẩm Huệ Phương đứng cạnh nghe Quý Niên muốn làm ăn nhỏ, không kìm được kể lại chuyện sáng nay nghe về việc Tư Thần bán vải vụn cho mọi người nghe. Trong đội nhiều người thấy hết rồi, chẳng biết Tư Thần lấy đâu ra. Vải vụn đựng trong bao phân hóa học, 2-3 hào một miếng, miếng lớn bán ở chợ đông nghẹt luôn. Chẳng mấy chốc đã hết sạch. Cô ba ơi, cô không nghe nhầm chứ? Tư Thần bán vải vụn mà đội kiểm tra không bắt, chắc đúng rồi. Nhiều người trong đội đều thấy mà. Có người còn hỏi tôi, muốn biết Tư Thần còn vải vụn không? Họ cũng muốn mua. Mà đội kiểm tra cũng thấy Tư Thần bán vải vụn, chẳng làm khó cậu ấy gì cả. Thế à, cô biết Tư Thần lấy vải vụn từ đâu không?
Cậu ấy sao kể cho người khác được? Nếu là thật, Tư Thần lấy vải vụn ở đâu nhỉ? Nếu mình cũng mua được thì tốt quá. Tôi nghe nói giờ làm ăn nhỏ kiếm bộn tiền. Có người một ngày kiếm được vài chục đồng đấy. Ông ba Diệp Hậu Đức nghe vậy, không nhịn được, trợn mắt kinh ngạc nói. Một ngày kiếm bằng tiền cả năm của mình. Không khoa trương vậy chứ? Khoa trương thế đấy. Ngày trước làm gì được buôn bán nhỏ. Nuôi thêm con gà trong nhà cũng không xong. Giờ bao người trong đội lén nuôi gà nuôi vịt. Cũng chẳng ai quản. Quý Niên, cháu nghỉ ngơi cho khỏe nhé. Chuyện vải vụn cứ cho ông. Ông đảm bảo sẽ bắt Tư Thần ngoan ngoãn dẫn cháu. Cùng đi lấy hàng. Bán vải vụn kiếm tiền to. Hừ, chỉ cần ông ra tay, chẳng có chuyện gì không xong. Được, giờ ông đi tìm thư ký đội đây. Quý Niên, giờ cháu đỡ hơn chưa? Dạ, đỡ nhiều rồi ạ. Ôi Quý Niên, cháu vất vả quá. Bà luộc cho cháu 2 quả trứng gà. Cháu ăn lúc còn nóng nhé. Cảm ơn bà ạ. Đợi con kiếm tiền, con mua thịt cho ông bà. Đặt cửa sổ hết gần 175 đồng. Rồi lại mua gạo, mì và đồ dùng sinh hoạt. Về nhà là một bàn thức ăn. Bố, số tiền này bố giữ lấy. Cần tiêu nhiều chỗ lắm. Con cứ dùng trước đi. Mai con lại đi kéo một xe vải vụn về. Đợi bán hết xe vải đó, nhà mình sẽ rủng rỉnh hơn. Kéo một xe, con dùng xe gì để kéo? Xe kéo hay xe đạp? Cũng chỉ chở được hơn 100 kg thôi. Ít quá, con định rủ Đình Đồng với Tiểu Niên cùng đi. Dùng xe kéo trở về. Nhiều thế mà không bán ở chợ. Có nổi bật quá không? Hôm nay con mang ít. Đội kiểm tra không để ý con. Nếu mang nhiều thì chưa chắc đâu. Bố cứ yên tâm đi. Bao phân vải vụn với bao phân hóa học có khác gì nhau đâu. Lời thì là vậy, nhưng bố vẫn hơi lo. Còn Tiểu Niên nữa, con muốn dẫn cậu ấy đi. Phải nói với ông ba trước đã. Con hiểu, ăn chưa xong. Con sẽ qua nhà ông ba một chuyến. Nhắc đến Diệp Tiểu Niên, em họ này, Tư Thần không biết nói sao cho hết cảm xúc. Mới sinh chẳng bao lâu, bố mẹ cậu ấy lần lượt bệnh rồi mất. Cậu ấy cũng vì bẩm sinh yếu, đầu óc chậm hơn mấy đứa bình thường. Nhìn cứ ngốc ngốc ngơ ngơ. Đến năm thứ 3 tôi đi Giang Phủ, Diệp Tiểu Niên đột nhiên rơi sông mất mạng. Ông ba chịu không nổi cú sốc, vài ngày sau cũng đi theo cậu ấy. Diệp Tiểu Niên mất chẳng bao lâu, Diệp Quý Niên lại kiếm được món tiền lớn. Cậu ta còn khoe sẽ dọn vào thành phố ở. Chỉ tiếc sau đó cậu ta sa vào cờ bạc, không giữ được tiền lúc ấy. Tôi không phải không nghi ngờ cái chết của Tiểu Niên có liên quan đến Quý Niên, nhưng tôi không có bằng chứng. Nghĩ tới nghĩ lui, đột nhiên la lớn trong đội vang lên, gọi Diệp Viễn Sơn lên văn phòng đội một chuyến. Diệp Viễn Sơn nghe vậy, sắc mặt lập tức khó coi. Không cần nghĩ cũng biết thư ký đội tìm bố chắc có chuyện gì rồi. Bố, con đi cùng bố nhé. Được.